Mến chào quý gia chủ, cùng toàn thể các bạn trở lại với Detail thiết kế nhà đẹp Tài Nguyên và tôi Đức Thưởng. Thì hôm nay chúng ta cùng trao đổi với nhau một cái kinh nghiệm khi mà chúng ta tiến hành xây dựng nhà, đó là việc chúng ta có nên xây dựng cái hệ thống bể ngầm không. Bởi vì thực tế một số những địa phương khi mà chúng tôi tiến thiết kế nhà, như hiện tại một số công trình ở Hưng Yên, thì thực tế khi mà sử dụng nước của nhà máy thì chúng ta sẽ không phải sử dụng hệ thống bể ngầm, mà cái lượng nước, bởi vì thực tế là cũng chia sẻ với quý gia chủ này các bạn là hiện tại ở Hưng Yên thì cái việc mà chúng ta sử dụng nước, hoặc một số địa phương khác thì chúng ta sử dụng nước, thì nước mà chúng ta sử dụng trong sinh hoạt ấy, thì có 3 nguồn chính thì chúng ta có thể sử dụng được. Một là cái hệ thống bể nước sạch của nhà máy, với thứ hai là cái hệ thống đường nước mưa, với thứ ba là chúng ta thể sử dụng cái hệ thống giếng khoan. Thì bản chất một số những địa phương nào chúng ta cũng đều có cái 3 nguồn này để sử dụng. Còn một số thành phố lớn thì chúng ta chỉ đa phần chúng ta sẽ sử dụng hệ thống nước sạch từ nhà máy đến thôi. Vì thế đa phần tất cả một số những cái thành phố lớn chúng tôi thiết kế nhà, chúng ta chỉ khi mà tiến hành xây dựng nhà thì chúng ta sẽ song song việc xây dựng nhà thì sẽ có thêm một cái hệ thống bể ngầm bên dưới. Mục đích của việc xây dựng cái hệ thống bể ngầm bên dưới là cái mục đích là sẽ tích trữ nước để tránh cái mất nước, tránh cái việc là sẽ mất nước một vài ngày. Với thứ hai là cái áp lực nước từ cái hệ thống của nhà máy cấp đến khu vực nhà dân sử dụng nó bị yếu, nó không thể đủ để tải, để chúng ta có thể tải lên trực tiếp lên các téc từ tầng 2, tầng 3 hoặc một số những chung cư lớn. Vì thế chúng ta bắt buộc phải sử dụng cái bể ngầm để chúng ta tích trữ nước, để chúng ta có thêm một cái hệ thống máy bơm, chúng ta bơm cưỡng bức lên trên khu vực tầng téc ở bên trên và cấp xuống các thiết bị ở bên dưới để sử dụng. Thì đối làm với một số thành phố lớn thì chúng ta không bàn việc đấy, chúng ta bắt buộc phải sử dụng bể ngầm rồi. Nhưng ở địa phương hiện tại như chúng tôi đang xây dựng ở Hưng Yên thì có một số gia chủ này nhắn tin hỏi là tại sao chúng ta hiện tại thì tại sao vẫn phải xây dựng bể ngầm hoặc bể nổi để chứa cái lượng nước mưa. Bởi vì thực tế thưa quý gia chủ này các bạn là hiện tại với một số địa phương khi mà tiến hành xây dựng nhà thì cái lượng nước mà tức là nhu cầu chúng ta có 3 nguồn nước, thì cái nhu cầu ở trong địa phương khi mà tiến hành xây dựng nhà thì họ sử dụng nước sạch tương đối ít, hoặc sử dụng nước mưa, hoặc sử dụng nước giếng tương đối ít. Vì thế cái áp lực từ nhà máy cấp đến khu vực địa phương đó, nhà dân đó, để ví dụ đến nhà chúng ta đi để sử dụng, thì cái lượng nước và cái áp lực nước ở trong cái đường ống nó vẫn tương đối khỏe, thì chúng ta có thể sử dụng trực tiếp từ cái đường ống mà nhà máy cấp lên, trực tiếp lên tầng 2, tầng 3 xong xuống thiết bị sử dụng. Chúng ta cũng không cần phải thông qua thêm một cái hệ thống bể ngầm. Nhưng thưa quý gia chủ của bạn, nó có một cái điều cực kỳ rủi ro là như thế này. Hiện tại thì bây giờ chúng ta cũng phải phân tích hiểu với nhau là chúng ta có nên sử dụng nước mưa và chúng ta sử dụng thêm cái hệ thống bể giếng khoan không. Một cái hệ thống nước mưa hiện tại là bây giờ chúng ta có thể sử dụng, nhưng mà chúng ta chỉ sử dụng 1-2 năm. Bởi vì thực tế là hiện tại ngày nay khi mà chúng ta lấy cái lượng nước mưa ở trên mái xuống thì thực tế cái thời gian đầu chúng ta sử dụng thì cái hệ thống cái mái ngói chúng ta rất sạch. Nhưng một vài thời gian sau thì cái không khí, bản chất trong không khí thì không khí nó sẽ bị rất nhiều bụi bẩn, nó vô tình chung nó đọng lại trên cái vị trí mái đấy. Cái lượng nước mưa nó chảy xuống cái khu vực mái đó và nó sẽ mang theo cái bụi bẩn từ khu vực của cái mái ngói xuống khu vực bể nước mưa. Chúng ta chỉ tích trữ nước mưa, đúng không ạ? Thì bản chất cái nước mưa chúng ta nó một thời gian sau nó sẽ không sử dụng và nó rất bẩn. Với thứ hai là với ngày nay ở bất cứ địa phương nào nhé, thưa quý gia chủ này, các bạn đều có những hệ thống nhà máy, xí nghiệp, khu công nghiệp nó về gần chúng ta rồi. Vì thế cái lượng nhà bụi bẩn rồi cái lượng không khí ô nhiễm nó dần dần nó càng lan dần đến địa phương. Vì thế bản chất là cái nước mưa chúng ta sử dụng nó cực kỳ là không an toàn. Vì thế là khi mà chúng ta tiến hành xây dựng và chúng ta sử dụng nước mưa thì chúng ta sẽ phải căn cứ là chúng ta cũng không nên sử dụng thêm một vài năm nữa. Nhưng mà vô tình chung là khi mà chúng ta với một số gia chủ vẫn đang sử dụng nước mưa đấy, thì chúng ta có một lưu ý là bởi vì bản chất là chúng ta đang tiết kiệm, bởi vì chúng ta tiết kiệm thì chúng ta lên sử dụng nước mưa. Nhưng mà chúng ta sẽ phải xây dựng một cái bể, một là bể ngầm hoặc hai là bể nổi để chúng ta chứa cái lượng nước mưa, đúng không ạ? Nhưng mà để với một số nhà cao tầng, nhà 1 tầng, nhà 2 tầng hoặc nhà 3 tầng thì chúng ta phải đưa cái lượng nước mưa đấy lên trên téc, đúng không ạ? Lên trên téc và chúng ta từ cái hệ thống téc này nó sẽ chảy xuống tất cả cái hệ thống đường ống và đi vào các thiết bị. Thì vô trình chung nếu chúng ta sử dụng cái hệ thống bể nước mưa thì chúng ta sẽ mất cái chi phí chúng ta xây dựng cái bể nước, một là bể ngầm, hai là bể nổi, và mất thêm hệ thống đường ống để cấp lên trên. Thì vô tình chung là chúng ta sẽ mất thêm cái khoản chi phí đấy. Nhưng mà chi phí với cái khu vực bể nước ngầm và bể nước mưa thì chúng ta sẽ không sử dụng được lâu dài, như tôi phân tích yếu tố trên về liên quan vấn đề ô nhiễm.
Với thứ hai là khu vực bể lọc nước. Lọc nước thì đối với một số những gia đình với cái diện tích lớn thì chúng ta cũng có thể sử dụng được, nhưng hệ thống cái bể lọc nước thì chúng ta chỉ sử dụng mang cái tính chất là chúng ta để rửa chân rửa tay, chúng ta để rửa bên thau rửa thôi. Nhưng cái nước giếng khoan ấy thường nó sẽ bị vàng, nó bị nhiễm sắt hay một số các chất kim loại khác, thì bản chất là chúng ta cũng không thể sử dụng để chúng ta tắm mà chúng ta lọc kỹ mà chúng ta có thể sử dụng sinh hoạt được. Vì thế chúng ta vô tình chung là chúng ta sẽ mất thêm một cái khoảng lượng bể, chúng ta mất thêm cái chi phí chúng ta tiến hành xây dựng bể để chúng ta có thể sử dụng được rửa chân rửa tay, chúng ta có thể là tắm giặt qua được. Nhưng mà thường là với một số những cái địa phương nó bị nhiễm nặng các cái kim loại nặng thì chúng ta cũng không thể sử dụng để tắm được, đúng không ạ? Thì chúng ta trước khi mà chúng ta tiến hành xây dựng nhà thì chúng ta sẽ cân đối là chúng ta có nên sử dụng nước mưa hay là sử dụng nước giếng khoan không. Thì nếu mà chúng ta lại quay lại cái bài toán là nếu mà chúng ta sử dụng nước sạch thì chúng ta với một số địa phương hiện tại với một số địa phương thì với cái áp lực tôi phân tích ngay từ đầu, với cái áp lực cái lượng nước nó không lớn, bởi vì cái nhu cầu sử dụng chúng ta có 3 nguồn chúng ta sử dụng rồi. Vì thế chúng ta có thể bơm trực tiếp từ nhà máy và bơm trực tiếp lên khu vực test. Nhưng mà thực tế là chúng ta vẫn phải bắt buộc phải sử dụng thêm một bể nước mưa và bể nước ngầm. Thì để tiết kiệm diện tích thì chúng ta nên sử dụng bể nước ngầm. Bởi vì tại sao là chúng ta phải xây thêm một cái hệ thống bể? Bởi vì thực tế là thưa quý gia chủ tại bạn, chúng ta hình dung là khi mà chúng ta tiến hành xây dựng cái nhà đấy rồi, đúng không ạ? Thì nếu mà chúng ta không có một cái bể nước mà chúng ta dự trù, ví dụ như cái bể nước ngầm nó đang chứa khoảng 2 đến 3 khối, hoặc bể nước nổi chứa 2-3 khối, thì vô tình chung một ngày nào đó cái mạng cấp nước ở trong địa phương của chúng ta nó bị mất nước. Thì cái lượng nước ở trên test chúng ta tầm 2-3 khối thì chúng ta dùng hết rồi. Thì chúng ta có cái bể ngầm thì chúng ta có thêm 2-3 khối ở bên dưới nữa, thì tầm khoảng 5-6 khối thì chúng ta có thể sử dụng được 1-2 tháng. Hoặc với thứ hai là như cái đề cập ở trên tôi chia sẻ quý gia chủ này, các bạn có thể là ở địa phương bây giờ thì chúng ta có thể là nhà máy khi ít người dùng có thể bơm một phát lên trên test và từ trên test nó chảy xuống được. Nhưng một vài năm sau khi mà cái lượng nước mưa nó bị ô nhiễm và cái người ta bắt đầu tiến hành sử dụng nhiều cái hệ thống nước sạch thì cái lượng nước áp lực nó không đủ để chúng ta có thể bơm trực tiếp từ nhà máy lên trên khu vực test của chúng ta. Vì thế là lúc đấy chúng ta bắt đầu chúng ta quay sang chúng ta nghiên cứu và chúng ta tiến hành xây dựng bể nước ngầm cho bể nước sạch. Thì lúc đó chúng ta vô tình chung là chúng ta sẽ bị chậm lại, và thứ hai là khi mà chúng ta đã lát sàn toàn bộ rồi thì chúng ta sẽ không cậy lên và chúng ta có thể là xây dựng và cấp nguồn dễ dàng. Bởi vì thực tế từ cái hệ thống bể ngầm hoặc bể nổi chúng ta sẽ có một cái máy bơm sẵn, một cái đường ống máy bơm đi từ bơm một phát từ cái hệ thống bơm đi vào trục kỹ thuật và đi lên trên test. Nếu vô tình chung một ngày nào đẹp trời chúng ta không sử dụng nước mưa, không sử dụng nước giếng nữa, thì chúng ta sẽ phải sử dụng nước sạch, và vô tình chung là chúng ta sẽ không có cái hệ thống cấp thoát nước lên trên khu vực test. Thì chúng ta cực kỳ nguy hiểm và chúng ta tiến hành xây dựng nhà chúng ta sẽ phải tính lâu dài. Vì thế tôi khuyên quý gia chủ này bạn chúng ta nên sử dụng cái hệ thống bể nước ngầm hoặc bể nước nổi để chúng ta chứa lên toàn bộ nước. Thì cái ưu điểm của việc chúng ta tiến hành xây dựng bể ngầm là chúng ta có thêm cái diện tích không gian ở bên trên khu vực bể nước, chúng ta để sinh hoạt, chúng ta đi lại trên đấy có thêm cái diện tích không gian. Còn nếu mà chúng ta có nhiều không gian diện tích chúng ta có thể sử dụng bể nổi, thì cái bể nổi thì nó sẽ mất cái diện tích khoảng không gian ở bên trên mặt đất, nhưng là chúng ta thấy vệ sinh nó dễ dàng hơn. Còn bể ngầm thì chúng ta có thêm khoảng diện tích không gian để chúng ta sinh hoạt, nhưng mà chúng ta cái vệ sinh thì nó sẽ phức tạp hơn một chút. Chúng ta sẽ phải mất thêm chi phí cho tiến hành xây dựng bể, thêm mất cái hệ thống lắp thăm trần. Thì lắp thăm trần thì tùy từng chi phí mà chúng ta đầu tư, có những cái lắp thăm trần nó rơi vào tầm 1,5 triệu hoặc 2-3 triệu, tùy từng hãng và từng tuyển lại. Nhưng mà cái việc là chúng ta tiến hành xây dựng bể ngầm thì tôi khuyên quý gia chủ các bạn chúng ta lên xây dựng bể ngầm hơn là bể nổi, bởi chúng ta có thêm khoảng diện tích không gian để chúng ta sử dụng. Thì cảm ơn quý gia chủ các bạn đón xem video ngày hôm nay. Thì cái video này đó là cái việc chia sẻ rất thật tâm của tôi muốn gửi tới quý gia chủ các bạn. Nó cũng không có kịch bản nên là nói nó có thể hơi bị sông dài, nhưng mà tôi hy vọng quý gia chủ các bạn có thêm nhiều kiến thức để chúng ta tiến hành xây dựng được cái ngôi nhà của chúng ta trở nên an toàn. Bởi vì thực tế trong quá trình tư vấn của tôi gặp rất nhiều quý gia chủ tôi tư vấn cái việc là chúng ta nên sử dụng một cái hệ thống nước này liên tục. Thì tôi làm video này để chia sẻ với quý gia chủ các bạn khi mà chúng ta tiến hành xây dựng những ngôi nhà mới thì chúng ta nên cố gắng là xây dựng một cái hệ thống bể ngầm để dự trù cho chúng ta.